Từ này nè, dạ vở. Vậy là fragile. Không phải, chưa chờ. Fragile, Fragile. joy. Fragile, joy. Fragile. Không phải fragile. Fragile, joy. Bây giờ dở con. Fragile, Fragile. fragile, ok. Fragile. Bây giờ fragile. Mấy này dễ rồi, gardening, ok. Từ này độc đáo. Độc đáo là unique. Unique đúng không? Đó, ok, good. Từ này dưỡng. Từ thứ ba này là allergy. Allergy, ok, good. um, uh, Chung. concentrate. Concentrate, đúng rồi, giỏi. Concentrate. Kết hợp. Coordinate. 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 Cough. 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 Good. Depression. Depression, okay, depression, good. Ý. Is essential. Đúng rồi, essential, ok, essential. Essential. Essential, ok. Đây này. Expect. Expert. Expect. Không phải expert. Expert. Nếu mà Expect. con đọc mà nó giúp expect kia thì nó sẽ thành cái từ mong chờ nhớ không? Expert. Cái này expert. Đấy. Nè bây giờ qua từ mới chút nha. Independent. Independent. Independent, độc lập, không có phụ thuộc vào ai đó, ok. Independent. Độc lập. Độc lập. Tự Independent. chủ. Tự chủ. Tự Ý chí. ý chí. Hãy ghi vô nha, ngứa cái từ này hay gặp, không bị mũi cắn nó gây itchy, là gây ngứa. Này học cái gì à. Ừ. rồi rồi. Cái junk food, đoạn vặt này con hay gặp này, junk Junk food. food. Junk Junk, food. Rồi junk. này quả vật. Junk food. Đoạn vặt không, đúng rồi, đoạn vặt hay gặp, đoạn vặt. Fast food là đồ ăn nhanh nữa. Junk food giống như là đồ ăn vặt các con, đồ ăn nhanh thì chắc người ta cũng kêu là fast food rồi không nó. Vâng. Ừ. Cái meat. Kỳ bí, cái này bị con được cũng được. Nhưng mà cái từ này có thể là bây giờ chắc cũng chưa cần biết không. Cái obesity. Obesity. O, Obesity. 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 Béo phì không hay gặp. Obesity. Obesity. Béo phì. Béo phì. Obesity hay gặp lắm không? Obesity. Cái gì này?
cái ghi vô chưa, ghi vô chưa? Vâng. Rồi đến pay attention, tập trung. Pay attention, Attention. pay Attention. Chú ý lưu ý. tập trung. Vâng. Rồi. Cái tiếp theo là mình đánh put on weight, lên ký, lên cân á, mặc lên. Vâng. Put on weight, Vâng. Put on weight. on weight. Okay. Sickness, đau ốm thì chắc cũng biết nè. Sickness, danh từ. Sickness. Cái này dễ rồi. Sickness, chỉ cần biết là sick là tính từ đúng không, I'm sick tính từ, chỉ cần biết là cái nếu biến thành danh từ nó là terminus. Cái sickness, cái bệnh của tôi, my sickness, đau ốm. Sport, nhọc, cũng được, biết thêm cho tốt. Ok, sport, cái điểm, spot cũng kêu là cái mụn nhọc, spot. Nhưng mà người ta hay sử dụng cái nghĩa là cái điểm chứ không, cái vị trí, cái điểm á. Stay in shape, cái này tự dáng này, cái từ này sẽ gặp, con sẽ gặp rất nhiều từ, rất nhiều luôn á, từ khi cho đến khi con lớn luôn. Nếu mà con qua nước ngoài cái từ này cũng sẽ hay gặp này. Nếu con muốn nói dự dáng, ai đó dự cố dự dáng, stay in shape, shape, stay in shape, cái vóc dáng. Stay in shape. Okay. Từ cuối gần xong rồi. Sunburn, ok, cháy nắng. Từ cuối sunburn, ok, cháy nắng. Ok, very good. Ok, thì ngày bữa giờ mình cũng làm bài tập nhiều, mình thấy cũng hơi ớn ớn. Bữa nay mình đổi gió một chút, mình đi nghe, mình học thêm kiến thức ở bên ngoài nha. Con muốn biết thêm về chủ đề gì? Con có tò mò về chủ đề gì không? Tự nhiên thì sao? Mình coi thế giới động vật không? Mình học thế giới động vật. Thế giới động vật thì cũng nhiều lắm nha. Con có muốn coi về dưới biển hay là trên mặt đất? Bởi vì có rất là nhiều cái tài liệu này. Con có biết phim Utopia không? Con biết phim Utopia không con? Cái
cái phim mà có con thỏ này với con cáo, con biết không? À, con biết. Biết đúng không? Ừ. Bây giờ mình sẽ ôn lại một chút với lại Let's learn English with Zootopia. cái chỗ này nó sẽ có mấy cái phần gọi là cái cụm từ nha. New Đấy, voice cái cụm mà nó hay nói trong phim and singing of cũng là cách Shakira. để dạy học Zootopia is a unique place. từ để thầy mở tiếng Việt ở tiếng Anh, để tiếng Anh nó mới khó. Okay. It's a crazy, beautiful, diverse city. Diverse là đa dạng. Okay. Diversity. Zootopia is a unique place. It's a crazy, beautiful, diverse city where we celebrate our differences. Really quick, before we get into the lesson, I wanted to let you know that if you're new here, every single week we make a fun lesson. It's going. They really did hire a bunny. He bared his teeth first. Excuse me? Down here? Hi. Goodness. They really did hire a bunny. What? I gotta tell you, you are even cuter than I thought you'd be. You probably didn't know, but a bunny can call another bunny cute, but when other animals do it, it's a little... I am so sorry. Me, Benjamin Clawhauser. The guy everyone thinks is just a flabby donut-loving cop stereotyping you. Oh. It's okay. Oh, you've actually got... There's a... Hey, what? In your neck, the fold... The... there's... Oh, you went, you little Dickens. Oh, I should get a roll call. So, which way do I... bullpen's over there to the left. Great. Thank you. Aw, that poor little buddy's gonna get eaten alive. Bared his teeth first. This phrase works as a pun due to its double teeth first. Nè, pay his teeth first. Pay his teeth là nhe răng á. Nhưng mà cái này giống như câu đùa con. Bởi vì ta đọc thường mấy cái này người ta cũng hay nói với lại con người nè, là pay his teeth có nghĩa là gây sự trước, đúng không? Nhưng mà mấy cái này động vật nên bọn nó có thể đúng có nghĩa đen là bọn nó nhe răng á, bọn nó hù nhau trước, gây sự. Gây sự. Chả biết đâu nha, không có cần ghi vô đâu thì nghĩ vô chứ không biết không. Chả biết không. This phrase works as a pun due to its double meaning. First, to bare your teeth to someone means to show hostility towards that person. Now, bare your teeth to someone means to show hostility toward that person. Hostility là ác cảm nha, thù địch, đối địch. Ghi cái này thầy nghĩ cần biết hostility, đối địch. Hostility. Nè, display a violent or threatening reaction. Biểu đạt cái cảm xúc bạo lực và đe dọa hoặc đe dọa. Like a violent or threatening reaction. The origin of this phrase comes from the attitude of animals such as wolves or dogs when they are angry and ready to fight. As a wolf is saying it, it has a literal meaning instead of the metaphorical one that it usually has, and for this reason, the phrase ends up being quite humorous. Đó. Thấy động vật mình lúc mà thấy mấy con chó đúng không? Mấy con chó mà nó gừ nó muốn bảo vệ, nó muốn cắn mình đó. Nhe cái răng trước đúng không? Đó. You will see many double entendres in this scene. Excuse me? Down here? Hi. Goodness. OMG is a common abbreviation for oh my god. Oh my God. Oh my God. Because, oh my God. Natives tend to... This phrase is used when someone Cái này is con biết mà, surprised oh or my god excited không? about. Means to employ. They really did hire a bunny. What? To hire means to employ. Thôi, con biết từ hai chưa? Con.
To hire an employee. Con có thấy gì không con? Hay là bị lag? Lag quá con ơi. Sao à? Ok, tôi thấy ổn rồi hả? Lúc nãy cái máy nó bị hết pin, con mới cắm thôi. Rồi đúng rồi, hiện gì nó bị lag thiệt. Ok, Vâng. con biết cái hire chưa? Cái từ hire thuê chưa? They really did hire a bunny. Không biết cái từ hire đó chưa? Ừ. Này thì Thuê ai đó làm đúng không? đi Thuê đúng không? Did hire a bunny. Không biết từ đó chưa? Biết từ đó chưa? Từ này cũng hay gặp này. To hire means to employ. Được thuê họ làm. Example, I was hired by the first company I applied to. Which of these is the opposite of hire? Cái từ nào mà là sa thải đối lập với là từ thuê, từ nhờ cho việc là cái gì? cái, cái từ nào là sa thải? ABC. là đắm. Đâm hả? Phải không? Hay là mình hay thấy trong phim là fire mới đúng chứ đúng không? Đâm là giống như đi bỏ rác vậy á, đâm thùng rác nữa. Trên đây là từ chối nè. Fire sa thải nha, sa thải. Fire hire với lại fire đó, fire chứ không phải là lửa nha. Fire, you are fire là bạn đã bị đuổi. Sa thải. I gotta tell you, you are even cuter than I thought you'd be. Gotta is a common contraction that replaces the sentence have to. Let's listen again to the way that Benjamin says this. I gotta tell you, you are even cuter than I. Còn nếu mà con nghe người ta kêu I got to tell you, cái này văn nói thôi nha, người ta nói nhanh đó, giống như là have to. Cái này cũng cho biết không có cần gì đâu. Thought you'd be. In this sentence, we can find a common example of connected speech. This is the way that natives link their words together. Here we have what we call an American T, which makes the T. Cái này cũng không cần. For example, if you are in this course, to understand Can call another bunny cute, but when other animals do it, it's a little. this line is interesting because it is an example of how, even though this movie is made for kids, it includes very complex subjects such as discrimination and injustice. Cái con thỏ này nó nói là khi mà những con thỏ nói với nhau là dễ thương thì được, nhưng mà cái loài động vật khác nói với con thỏ là nó dễ thương thì không được. Con thấy cái vấn đề này nó liên quan đến cái gì? This line is interesting because it is an example that discriminatory or sexist are okay for people to say. They can even be used in a way of. This is a. Hơi khó nha. Nói chung là cái này cũng cái phim này đôi khi dành cho trẻ em, nhưng mà có mấy thứ nó hơi dành cho người lớn không. Phức tạp, vấn đề phức tạp. Ví dụ như là tại sao mình chỉ có những con thỏ nói được với nhau là nó dễ thương đúng không? Vâng. Phân biệt.
humorous way to comment on a complex topic, because the word cute is Me, you, the adjective guy everyone thinks is just a flabby Flappy, mập, bụng bìm. donut-loving cop stereotyping you. The adjective flabby refers to a part of someone's body that is soft and fat. Example: exercise helps to flatten a flabby stomach. A stereotype is a preconceived notion, especially about a group of people. Nè, stereotype. Cái này con chưa cần biết sớm nữa. Là những cái nhận định. Stereotype là cái nhận định về một cái nhóm người. Ví dụ con nghĩ ví dụ đi ví dụ người nước ngoài, người phương Tây, người da trắng nghĩ người da vàng như thế nào, đúng không? Người ta hay suy nghĩ người da vàng là mắt nhỏ với lại lùn, đúng không? Đó, cái đó gọi là stereotype. Đó, cái định kiến. Đó, định kiến. Nói chung là cái từ này cũng chưa biết sớm được, không có cần biết sớm đâu. Sau này lớn á, sau này ra xã hội con sẽ gặp nhiều cái định kiến từ trước. Cái định kiến con về một cái nhóm người nào đó. Đó, cái đó là stereotype. It is important to mention that most of them are based on prejudice, so you should be wary about them. Notice that here Benjamin used it as a verb. Rob, come on in. He called the tip line, but he's so not crazy looking. Rosa, have Donna and I taught you nothing about stereotyping? I'm beginning to feel like you're our biggest project, sweetie. Enough. We're gonna find this wicked witch, steal her wand. I'll get that big pile of gold, and you can have a nice pile of bananas, right? Bananas. See. Oh, I see. Because I'm a monkey, I must love bananas, right? That is a vicious stereotype. Đó con. Of course, I love. I must, right? Đó con hiểu stereotype nó như thế này chưa con? Đó, cái này vui nè con, cái này là con khỉ mà con thấy cái phản ứng của nó không? Bananas. Oh, I see. Oh, I see. I'm a monkey, I must love bananas, right? That is a vicious stereotype. Of course I love bananas. I'm a monkey. Ridiculous. What do you think? Cách mặc dù nó đúng nhưng mà cái cách mà nó nói với mà chế nhạo cái thằng nó nói, hiểu không? Cách nó như chế nhạo nó không thích. Nhưng mà cách phản ứng của con khỉ đi hài, đúng không? Benjamin's saying that people only think of him as a fat cop that loves eating donuts. As he suffers due to other people's prejudice of him, he should not be doing the same with Judy. Oh. It's okay. Oh, you've actually got, there's a, What? in your neck, the fold, there's, If something is folded, it means that Cái nọng này kêu là cái phô. Nè, phô là cái nếp gấp đó con. Mà một cái có nọng mà nó giống như cái nếp gấp gì. Cái cách nói. part of it covers the other. You could fold a newspaper or a napkin, for example. Judy's referring to the fold of Benjamin's neck, where he has somehow forgotten a donut. You went, you little Dickens! This phrase might result confusing if you're not familiar with the expression, you little Dickens. Dickens is an emphasizer, used to show surprise or annoyance. Couldn't find it before. We would probably Cái Dickens đó con không cần biết, nó nói giống là một cái vật gì đó bất ngờ tự nhiên nó xuất hiện. Con không có gì usually use this expression không có gì when đặc biệt. talking to or about children. Note that we can also say little devil, but it would be slightly stronger, similar to the difference between oh my goodness Little devil, cái quỷ nhỏ. Nói chung người lớn hay cái la mắng trẻ nhỏ mà cũng không có gì đặc biệt lắm. little. There to the left. great, thank you. When someone reads aloud the names of people on a list to check whether or not they are present, that person is doing a roll call. Điểm danh này xong quay xong mình read out loud. Nói chung một chữ có List thể lấy to cái này check cũng whether không or cần not thiết they lắm. are present, that person is doing a roll call. Roll call. Bullpen is actually a funny word to use in Zootopia because it is literally an enclosure for bulls, as seen here. However, when referring to some sort of office, here's another yeah. example. Bottles. Oil. And bottle. The phrase to be eaten alive Nè, eaten alone nè, có cái này hay nè. is only used to say
They're afraid to be eaten alive. Bị ăn sống này, ăn tươi nuốt sống này. Đó, ăn tươi nuốt sống. And that someone will be completely defeated by someone who is much stronger. Example, he was afraid that Thomas would be eaten alive by the criminals in jail. Ăn tươi nuốt sống chứ. Ở động vật á, thì đúng là có, ở trong thế giới động vật đúng là ăn tươi nuốt sống luôn, đúng không? Nhưng mà ở bên mà nếu là con người sao? Nó cách ẩn dụ. Đó là giống như là vô đó là chết chắc, đó chết chắc này hay là thua. Đó, thua là cái chắc. As Benjamin sees Judy as a sweet little bunny, he thinks that she won't be able to succeed serving in Zootopia's police office. Again, the humor in this phrase refers to that in the animal world, they could literally be eaten alive. So again, there was a pun intended. Hey, Officer Hops. You ready to make the world a better place? Attend hut. All right. Everybody sit. I've got 3 items on the docket. First, we need to acknowledge the elephant in the room. Francine. Happy birthday. Number 2, there are some new recruits with us I should introduce, but I'm not going to because I don't care. Finally, we have 14 missing mammal cases, all predators from a giant polar bear to a teensy little otter. And City Hall is right up my tail to find them. This is priority number 1. Assignments. Officers Grizzoli, Fangmai, Delgato, your teams take missing mammals from the Rainforest District. Officers Muckhorn, Rydervitz, Wolford, your teams take Sahara Square. Officers Higgins, Snarlow, Trunkerby, Tundra Town. And finally, our first bunny, Officer Fox. Parking duty. Dismissed. Parking? Steve? Chief Baldo? Sir, you said there were 14 missing mammal cases. So? No, I can handle one. You probably forgot, but I was top of my class at the academy. Didn't forget. Just don't care. Sir, I'm not just some token bunny. Well, then writing 100 tickets a day should be easy. 100 tickets. I'm not going to write 100 tickets. I'm going to write 200 tickets. Before noon. What's the main character's name? She is a bunny, and her name is Judy Hopps. Now, this is funny way to say action we associate. Judy Hopps, mà tên con thỏ là Judy Hopps, mà mấy con thỏ cái động mà lúc mà nó nhảy là cái gì, là Hopps. Đó, cái cách mà nó đặt tên nó lá vậy con, Judy Hopps. Bunnies is that they hop. What do you think is another way to say hop? Cái từ này để nói cái từ hop nữa con. Đúng không? Good. Crawl là bò nha. Crawl là bò. Scoot, thầy không biết cái từ scoot này. Nó nhưng mà có cái là cái scooter, chắc là trượt không? Scooter. Không biết cái xe trượt mà cầm tay thì cứ cầm trượt. Đó, That's scooter. right. A hop is a small jump. Ready to make the world a better place? When speaking informally, it is very common for natives to remove the auxiliary verb are in questions. Instead of saying, "Are you ready to make the world a better place?" she simply said, You ready to make the world a better place? You ready? Đó con thấy không? Nó bỏ luôn cái động từ to be. Nhưng mà cái này văn nói thôi nha. Cái văn nói. Cái văn nói nó làm gì đó nó gọt bỏ cho nó nhanh, nói cho nó nhanh. Nhưng mà cái nghĩa câu nó vẫn còn. Nên có vấn đề chứ. Make the world a better place? and we also do this with other auxiliary verbs. Do you think? You think? Is he coming? Coming? Have you seen it? You've seen it?
This is an American military term that means attention. Attention hết. All right. Everybody sit. I've got 3 items on the docket. An item is one thing that's usually in a group or a list. Con biết item này A gì không? docket is a list of all the things that need to be discussed. This is a bit Dạ, item với là a docket. docket Đó, cái danh sách. Item ở trong cái docket. It is a list of all the things that need to be discussed. This is a bit of a formal word, but here it is appropriate as it is being used by the police chief. As we can see here, Chief Bogo is saying that he has 3 things that he considers important to be mentioned during the roll call. First, Cái này mới we vui. need to acknowledge the elephant in the room. To acknowledge means to accept, admit, Đúng vậy. or recognize something. I've got news for you, Mom. I'm not visiting. Accept Nói chung trước là phải biết acknowledge. Okay, acknowledge. Giống như là recognize, không biết recognize không? Công nhận. Recognize, công nhận. Acknowledge, công nhận nha. Acknowledge. admit, or recognize something. I've got news for you, Mom. I'm not visiting Dad In jail anymore. No, I've had it. I really have. You know, I'm down there every single day. It's just an expression. When, Our father. once again, we have a funny use of a figurative expression. When someone says, we need to talk about the elephant in the room, Khi mà đã nói là chúng ta cần nói về cái con voi trong phòng. Cái một vấn đề mà nó cụ thể, một cái vấn đề mà nó cần được nói, nó cụ thể ngay trước mắt quá phải nói. Đấy. the elephant in the room refers to something uncomfortable. Something uncomfortable, thấy không? Cái gì giống như nó vừa khẩn cấp mà vừa mà không thể nào mà không nói lên được con. Đó, không thoải mái nữa nè. And awkward that everyone in the room is thinking about, but is avoiding speaking about. Are we going to talk about it? What? The elephant in the room. The elephant in the room. Đó, cái gì mà nó lạ lạ mà không ai dám nói. Nó ai cũng biết là cần phải nói nhưng mà không ai dám nói. Đó. What elephant? I guess not then. You're referring to today. Yeah, what's the deal with today? We all made mistakes. Okay, let's address the elephant in the room. Listen, lady, don't try any mind games. Batman is a permanent bachelor. However, here the elephant in the room is quite literally an elephant. Đó. Thật sự là đúng là một con voi luôn. By the way, did you notice how he said this? We need to acknowledge the elephant in the room. Thấy không? Nói một cách rất là căng thẳng. Hey, did you notice how he said this? We need to acknowledge the elephant in the room. Here we can see some connected speech, how natives cut and link their words together. How would you say this? Elephant In school, you were probably taught to say it like elephant in the room. But listen to how he said it. We need to acknowledge the elephant in the room. We need to acknowledge the elephant in the room. He didn't say elephant in, he said elephant in. Often nhanh đó con. Kệ, không có gì không có đến nổi. Đôi khi người ta nói chữ đọc cho nhanh. Cái đó là giống như là một cái thói quen của người nước ngoài. Giống như người Việt Nam mình vậy thôi, tiếng địa phương vậy đó. Nói chung là mình cứ đọc đúng mà đúng không sao. when we have the letters NT together, international. I can't eat that. And that's exactly what Chief Bogo did here. Now listen again and repeat. We need to acknowledge the elephant in the room. The elephant in. We need to acknowledge the elephant in the room. Đó, đọc. Here are a couple more examples from the TV series Friends. That was amazing! I can't even send back soup. I can't even now. Hơi khó. No, it's a real thing. Anyone can get ordained on the internet and perform like weddings and stuff. It's a real thing. Anyone can get Internet, chứ không phải internet. Do người ta đọc nhanh. Internet, đó, cả. ordained on the internet and perform like weddings and stuff. You guys are going to come and visit me, right? Yes. You know, in 6 months, the statute of limitations runs out and I can travel internationally again. Hey, so do you want to be able to understand natives are fluent with of the memorization?
or Happy birthday. Number 2. There are some new recruits with us I should introduce, but I'm not going to because I don't care. Recruit is a new member of an organization. Recruit. Thành viên mới. Recruit. Cái này cũng là động từ nha, tuyển dụng. Recruit. Đấy, recruit. Cái này cũng vừa là động từ vừa là danh từ. This term is Recruit. usually used to refer to the military organization, referring to a recently enlisted soldier, but you might hear it used for a club or group. Example, the fraternity house has 50 to the military. There are many words and expressions that are shared. Attend hut, dismissed, recruits, etc. If you introduce someone, you formally present that person to a group. Chief Bogo should introduce new recruits to their colleagues, but he doesn't want to do it. By this attitude, we can see that he doesn't show much interest in doing his job, and this contrasts with Judy's enthusiasm. Finally, we have 14 missing mammal cases. Any animal in which the female feed their cubs with milk from her own. Có biết động vật có vú mammal. Chỉ cần biết là động vật có vú dễ đúng không? Mammal. Ghi vô cái này cần biết nè. Các loại mình là động vật có vú á. Động vật có vú. Cái động vật này mà cho con sữa. Sữa từ chính cơ thể của nó, nghĩa là động vật có vú. Mammal. Body is classified as a mammal. Humans, dogs, and dolphins are just a few examples of mammals. Police deal with different cases on a daily basis. That is a particular problem that needs to be solved. What are you trying to tell us? Is this some kind of a clue? Canalizacja. Draw better. We have no idea what this is. I think it's a cookie. No, it's a pizza. It's a cookie pizza. Another case solved. No, detectives. I'm putting myself on this case. All right, Captain. Looks like New York's finest. Just got a whole lot. Let's go. All right. That's the sound of the police. If something is missing, it is lost. Không biết cái này chưa? Cái này cũng phải biết nè. If something missing, it is lost. Cái gì đó bị mất. Với lại cũng có kêu là bị mất tích đó con. Missing case. Đó, missing case là vụ án mất tích đúng không? Missing. Okay. Example, my phone is missing. If someone is missing, their location is unknown. Example, in the USA, missing children's pictures used to be printed on milk cartons to raise awareness. The police of Zootopia will have to deal with 14 cases of missing animals. All predators, from a giant polar bear to a teensy little otter. A predator is an animal that hunts, kills, and eats. Eat other animal, okay, predator. Thú săn mồi, mấy cái động vật nào mà đứng ở đầu cái chuỗi thức ăn không? Mình cũng là thú săn mồi nè, mình cũng đi săn động vật chơi đúng không? Từ trước khi cái thời đồ đá, nói chung mấy cái thời hồi xưa, bây giờ thì mình săn thì mình nuôi trồng nó khác, nhưng mà hồi xưa là mình vẫn là predator, mình đi săn động vật khác đúng không? Đứng đầu chuỗi thức ăn, động vật săn mồi. Predator khá là hay, ok. Predator. My predator. Okay. Other animals. For example, lions, wolves, and foxes are all predators. The animals they hunt are prey. Prey, con mồi đúng không? Đi săn phải đi săn con mồi. Prey. Predator, prey, okay. Teensy means very small. Teensy, okay. Cho biết thôi, cũng không cần ghi đâu. Example, the movie was a teensy bit boring. What's another way to say teensy? Cái từ nào để nó teensy? Từ đồng nghĩa với teensy, còn nghĩ từ nào? Nhỏ, teensy là nhỏ đúng không? Trong mấy cái từ này con
Đúng rồi, tiny nha. Mini school là siêu nhỏ rồi. Tiny, đúng rồi, nhỏ. Đều được. Great question. All three of these have the same meaning. And City Hall is right up my tail to find them. This is priority number 1. This phrase is quite funny because it refers to the expression up my butt. Đến sát rồi. Cái thành phố kiểu dí sát đó con, dí sát đít rồi. Thường người ta hay kêu là up my butt kìa, thấy không? Up my butt, dí sát đít rồi. Nhưng mà mấy động vật này nó có đuôi mà, đúng không? Nên mà phải kêu là up my tail, đúng không? Không có dùng đít, không tới sát mông được. As the chief is a buffalo, he has a tail, and for this reason the expression has been changed, as well as to avoid vulgarity as it is a children's movie. Chief Bogo is saying that the city hall is urging him intensely to find them, so they'll have to give maximum importance to those cases before any other. Assignment? An assignment is a piece of work that is given to someone. I'm going to give you a little homework assignment. I want you and your kids to have a family play date. Maybe if the 4 of you can get along, you can set a better example for your children. I think that's a wonderful idea. Pam? Fine. The chief will give every member of the police their tasks to do. Officers Grizzoli, Fangmai, Delgato, your teams take missing mammals from the Rainforest District. Officers McHorn, Rydovitz, Wolford, your teams take Sahara Square. Officers Higgins, Snarlow, Trunkaby, Tundra Town. And finally, our first bunny, Officer Fox. Parking duty. Dismissed. Judy got the assignment of parking duty. That means that she'll be responsible for things related to this activity. This seems like a boring task to do, and she doesn't want to be in charge of this particular duty. As we can see here, she'd prefer to solve one of the cases of the missing mammals. Dismiss means to let someone leave. Dạ tán con. Dismiss, dạ tán. To solve one of the cases of the missing mammals. Dismiss means to let someone leave. For example, if your professor says, class dismissed, this means that all the students are free to go. Parking duty? Chief Bogo? Sir, you said there were 14 missing mammal cases. So I can handle one. If you say that you can handle something, you mean that you can deal with it, even if it's a difficult situation. Lo liệu được. I don't think I'm sensitive enough to raise a girl. Jay, you're being sensitive right now. I mean, I was pretty hysterical. You calmed me down. I don't think you're the guy you used to be. So you're saying that if I can deal with you, then I can handle any other little girl. Let's take a look at how Judy said this. No, I can handle one. Judy did something that native speakers do all the time, and that is reducing the verb can. When we do this, rather than saying a long A sound, can, we reduce it to a short I sound, kin. So I can handle one. I can handle one. Let's see a few more examples of this. I can be an astronaut. Today I can hunt for tax exemptions. I'm gonna be an actuary. And I can make the world a better place. I am going to be a police officer. You probably forgot, but I was top of my class at the academy. Didn't forget. Just don't care. If you are top of your class, you are the best student out of all the other students at your same level. That is, you have the best marks or grades in your various subjects or tests. Example, she's top of her class in math. Giỏi nhất lớp, biết nào không? Yes, Chuck. You obviously have something you want to say or sing. I have got just the guy. It's a girl. My sister Silver. She's the Avian Academy top of her class. She would be perfect. So, out of all the graduates of her police academy, Judy did the best on the various exams and physical tests. Hey, do you love Disney movies? Well, by clicking up a person who is considered as a representative, some token bunny. Token bunny, token giống như là cái chân vậy con. Bởi vì nó nhỏ mà đúng không?
Nó làm được cái gì? Giống như trưng bày là chính. In this case, a token is a person who is considered as a representative of a minority and that has been hired primarily to prevent an employer from being accused of discrimination. By saying this, Judy means that she is qualified and can actually do her job, and that she's there to be a police officer like all the others. First. Excuse me? B. You probably didn't know, but a bunny can call another bunny cute, but when other animals do it, it's a little... I am so sorry. Me, Benjamin Clawhauser. The guy everyone thinks is just a flabby donut-loving cop stereotyping you. Oh. It's okay. Oh. I should... In a roll call somebody, nghĩa là cái gì? Roll call nghĩa là gì nhớ không? Call là gọi đúng không? Roll là vòng tròn gọi lần lượt. Thì nó dùng mục đích nó là cái gì? Sao con? Hả? Không, roll call là điểm danh, điểm danh con, điểm danh. And over there to the left. Great. Thank you. Hey, Officer Hops. You ready to make the world a better place? A 10 hut. All right. Everybody sit. I've got 3 items on the docket. First, we need to acknowledge the elephant in the room. Francie, happy birthday. Number 2, there are some new recruits with us I should introduce, but I'm not going to because I don't care. Finally, we have 14 missing mammal cases, all predators from a giant polar bear to a teensy little otter. And City Hall is right up my tail to find them. This is priority number 1. Priority. Nhớ không? Priority. Up in the tail này nhớ không? Mình nhớ không? Up in his tail. Mình nhớ cái gì ta? Priority, cái quan trọng nhất là cái gì không? Gì còn? That he doesn't care about it. Phải, không phải. Do nó không có cái quan trọng nhất, cái trọng tâm của mình, cái trọng tâm. Hãy chọn con nào? Maximum important, đúng không? Priority là tố quan trọng. Cái chủ đề ok. Thấy không? Sao con có thích cái này không? Bữa sau mình coi mấy cái giống gì, con thích mấy cái này không? Thấy nó cũng hơi khó đúng không? Hơi khó nha, rất là nhiều từ mới nữa, nhưng mà cũng là cách tốt để mình coi lại mấy cái phim hoạt hình mà đã coi thôi. Ok, tốt. Coi lại từ mới nha, bữa sau thầy kiểm tra lại cách đọc thôi. Ok, hôm nay mình cũng học nhiều mà, học chắc phải 20 từ, cũng phải 20 từ đó. Ok, nhớ coi lại thôi. Ok, bye bye. You on Friday? Yes. Yeah.